Trời ơi, ở đâu mà tụi bay ra nhiều dữ vậy? Trời ơi, bướm nó đẻ quá trời, ra sâu quá trời, nó ăn nó tàn sát cây của tôi. Thiệt chịu không nổi. Lát nữa tao xịt thuốc nha, tụi bay đừng có nói tại sao tao ác nha.